Nóng, hé lộ tình tiết Vũ Hán từ chối chia sẻ mầm bệnh cho giới nghiên cứu Mỹ ở thời điểm vàng. Tàu ngầm hạt nhân của Úc đe dọa gì Trung Quốc? Có giúp bảo vệ Mỹ? Chiến hạm Anh tuần hành qua eo biển Đài Loan để tới Biển Đông. 3 tiêm kích Nga hộ tống oanh tạc cơ Mỹ trên Thái Bình Dương. Căng thẳng leo thang, xe tăng và tiêm kích Serbia áp sát biên giới Kosovo. Thượng nghị sĩ Graham ủng hộ ông Trump tái tranh cử. Động đất, lở đá khi núi lửa phun trào mạnh hơn trên đảo Tây Ban Nha. Mưa bão ảnh hưởng 300.000 dân tỉnh Hà Nam, Trung Quốc. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Báo South China Morning Post vừa có bài điều tra độc quyền với tựa Phòng thí nghiệm Vũ Hán và mạng lưới rào cản của Trung Quốc khiến giới khoa học Mỹ khó tiếp cận dữ liệu virus corona. Bài viết cho hay vào cuối tháng 1 năm 2020, khi virus lây nhiễm hàng trăm người ở Vũ Hán, các nhà khoa học từ Phòng thí nghiệm quốc gia Galveston ở bang Texas, Mỹ khẩn thiết kêu gọi được tiếp cận mầm bệnh để nghiên cứu sớm về đại dịch. Họ tìm đến Viện Virus học Vũ Hán vì Texas từng hỗ trợ đào tạo các nhà khoa học ở đây, hy vọng sẽ đạt được thỏa thuận trao đổi nguồn tài nguyên một cách nhanh chóng để có được virus corona đưa đến Mỹ phân tích. Thế nhưng phòng thí nghiệm liên kết với chính phủ Mỹ đã chờ đợi nhiều ngày vẫn không có tiến triển gì. Dường như việc trao đổi bị chính phủ Trung Quốc ngăn cản. Theo email vừa được tiết lộ dưới yêu cầu tự do thông tin mà Đại học Y Texas đặt ra, các email cho thấy thách thức to lớn về việc chia sẻ mầm bệnh để nghiên cứu và phía Trung Quốc đã rất chần chừ vào giai đoạn đầu bùng phát dịch. Đối với các nhà khoa học ở Texas, họ mất khoảng thời gian vàng khó lòng bù đắp được. James Leduc, cựu giám đốc phòng thí nghiệm ở Texas, hiện đã nghỉ hưu, từng cảnh báo các đồng nghiệp ở Vũ Hán rằng việc trì hoãn giao tài nguyên nghiên cứu sẽ ảnh hưởng đến vị thế của Trung Quốc trên trường quốc tế. Cựu giám đốc phòng thí nghiệm Texas đã gửi email cho Yuan Jiming, giám đốc phòng thí nghiệm an toàn sinh học ở Viện Vũ Hán. Sau đó, email còn chuyển tiếp cho giám đốc CDC Trung Quốc Cao Phúc. Tuy nhiên, các nhà khoa học Trung Quốc chỉ chia sẻ trình tự bộ gen của virus vào 2 tuần sau khi giới chức y tế Vũ Hán cảnh báo về nguy cơ bùng phát ổ dịch. Một nhà nghiên cứu ở Thượng Hải lần đầu công bố giải mã trình tự gen vào ngày 11 tháng 1, nhưng sau đó, phòng thí nghiệm của ông phải đóng cửa đột ngột để điều chỉnh. Giới chức Trung Quốc chia sẻ trình tự gen cho WHO vào giữa tháng 2. Trình tự gen được giải mã sau đó công bố trực tuyến, lập tức giúp các phòng thí nghiệm khắp thế giới có thể phát triển chế tạo các bộ kit xét nghiệm và cả vaccine. Tuy nhiên, bản thân mầm bệnh mới cũng là một công cụ quan trọng để các nhà nghiên cứu kiểm tra độ chính xác của bộ kit xét nghiệm, phát triển các loại thuốc điều trị và vaccine. Cuối cùng, phòng thí nghiệm ở Texas cũng có được mầm bệnh để nghiên cứu, nhưng không phải là từ Trung Quốc. Hôm 11 tháng 2, mầm bệnh được CDC Mỹ cung cấp. Đến lúc đó, cơ quan Mỹ đã cô lập được virus từ các bệnh nhân địa phương để chia sẻ với các nhà nghiên cứu nước này. Trung Quốc tố cáo quyết định của Mỹ về cung cấp tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân cho Úc có thể làm tăng nguy cơ phát triển vũ khí hạt nhân ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Tuy nhiên, các chuyên gia quốc tế nói rằng mối đe dọa nhiều hay ít phụ thuộc vào các ràng buộc trong thỏa thuận AUKUS giữa Mỹ, Anh và Úc. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên từng lớn tiếng chỉ trích AUKUS sẽ làm xói mòn hòa bình và ổn định trong khu vực, thúc đẩy chạy đua vũ trang và vi phạm nỗ lực không phổ biến hạt nhân. Hiệp ước AUKUS biến Úc trở thành quốc gia duy nhất không phát triển hạt nhân nhưng lại sở hữu tàu ngầm chạy bằng năng lượng từ urani làm giàu cao. Đây là một ngoại lệ mà quan chức Nhà Trắng hé lộ là chính quyền Tổng thống Joe Biden chưa từng cung cấp cho bất kỳ liên minh nào khác, kể cả Hàn Quốc. Chúng tôi không có ý định mở rộng tiền lệ này cho những nước khác, vị quan chức nói thêm với báo South China Morning Post. Sawa Kashmiri, trợ lý giáo sư về khoa học chính trị tại Đại học Norwich, nhận định Bắc Kinh có thể tức giận vì Canberra bất ngờ sở hữu tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân, nhưng các khí tài này không gây ra mối đe dọa lớn đối với sự ổn định khu vực. Chuyên gia bình luận, vấn đề này là công nghệ lực đẩy hạt nhân của tàu ngầm, không phải là một bí mật. Nó đã được chia sẻ rộng rãi giữa Mỹ và Anh. Còn Ấn Độ cách đây vài tháng cũng chế tạo được tàu ngầm đầu tiên sử dụng lực đẩy hạt nhân. Vấn đề ở Ấn Độ có thể còn nguy hiểm hơn vì khác với Úc, nước này chưa ký hiệp ước không phổ biến hạt nhân. Ông Tống, chuyên gia tại Trung tâm Chính sách Toàn cầu Carnegie Thanh Hoa, cho rằng
các nhà phân tích ở đại lục đã liên tục nhấn mạnh mối đe dọa của Úc đối với năng lực răn đe hạt nhân của Trung Quốc. Thế nhưng, đó là lối suy nghĩ theo tình huống xấu nhất. Ông Tống nói, về lý thuyết, Úc có thể sử dụng những tàu ngầm này để chặn đường tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo của Trung Quốc, ngăn không cho tiến về Tây Thái Bình Dương để tăng cường khả năng áp sát, sau đó phóng đầu đạn hạt nhân nhằm vào lãnh thổ Mỹ. Tuy nhiên, trên thực tế, Canberra chỉ muốn phản ứng với sự bành trướng quân sự của Bắc Kinh, và các tàu ngầm hạt nhân sẽ được dùng để ngăn cản tàu chiến Trung Quốc đến gần vùng biển của Úc. Ngoài ra, các tàu ngầm của Úc sẽ thực hiện do thám và giám sát. Tôi không nghĩ chúng có thể làm tổn hại đến năng lực răn đe hạt nhân của Trung Quốc. Ông Tống nêu quan điểm. Hải quân Hoàng gia Anh hôm nay 27 tháng 9 thông báo trên Twitter, tàu khinh hạm HMS Richmond Type 23 đã tuần hành qua eo biển Đài Loan để ra Biển Đông. Chiến hạm này thuộc nhóm tác chiến tàu sân bay HMS Queen Elizabeth. Thời hậu Brexit, nước Anh đang tăng cường sự hiện diện quân sự ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đồng thời mở rộng hợp tác an ninh quốc phòng với Nhật Bản. Hôm 4 tháng 9, nhóm tác chiến tàu sân bay của Anh đã cập cảng Nhật Bản theo sau cuộc diễn tập quy mô lớn của hai quân hai nước. Trong một bài phỏng vấn với Nikkei Asia, Đô đốc Tony Radakin của Hải quân Hoàng gia Anh nhấn mạnh eo biển Đài Loan rõ ràng là một phần của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Đô đốc nói thêm, eo biển này cũng là vùng biển quốc tế, vì vậy các nước có quyền tuần hành qua khu vực. Trung Quốc trước giờ luôn phản ứng mạnh mẽ mỗi khi tàu chiến Mỹ tuần hành qua eo biển Đài Loan, và họ đã có 9 lần phản đối như vậy trong năm nay. 3 máy bay chiến đấu Su-35 của Nga đã hộ tống máy bay ném bom chiến lược B-52H của Mỹ khi nó áp sát biên giới Nga trên Thái Bình Dương. Sau đó, máy bay ném bom của Mỹ đã bay xa khỏi không phận của Nga. Thông tin do hãng thông tấn RIA dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga mới đây cho biết, Nga-Mỹ trước nay thường tố cáo máy bay chiến đấu áp sát không phận của nhau. Serbia vừa qua điều động xe tăng và các khí tài hạng nặng khác tiến tới sát biên giới Kosovo. Căng thẳng giữa hai bên bùng nổ sau khi Kosovo cấm biển số xe Serbia. Theo các nguồn tin của hãng tin RT của Nga, nhiều xe tăng chiến đấu chủ lực của Serbia đã hướng về biên giới Kosovo trong ngày thứ Bảy. Ngoài ra, có ít nhất 2 tiêm kích bay tuần tra ở khu vực biên giới. Hãng tin Nga nhận định mâu thuẫn đang cao trào ở khu vực Đông Nam châu Âu sau khi Kosovo yêu cầu tất cả phương tiện mang biển số Serbia phải tạm thời đổi qua biển số Kosovo ở trạm kiểm soát biên giới. Luật mới có hiệu lực từ hôm nay 27 tháng 9, trong đó yêu cầu người đi mô tô trả 5 euro để có biển số tạm thời dùng được trong 60 ngày. Quy định mới của Kosovo làm bùng nổ biểu tình của người Serb ở miền Bắc lãnh thổ. Họ đã chặn ít nhất 2 tuyến đường chính dẫn đến khu vực biên giới trong 5 ngày liên tiếp. Ngoài ra, cảnh sát Kosovo hôm thứ Bảy khẳng định 2 chiếc xe của cơ quan nội vụ đã bị tấn công. Kosovo chủ yếu có dân số là người Albany đã ly khai khỏi Serbia sau chiến dịch oanh kích của NATO năm 1999. Vùng lãnh thổ này đơn phương tuyên bố độc lập vào năm 2008. Kosovo được khoảng một nửa thành viên Liên Hợp Quốc thừa nhận, bao gồm Mỹ, nhưng không được quốc tế chính thức công nhận. Trong số các nước từ chối công nhận chủ quyền Kosovo, bao gồm Nga, Trung Quốc và Ấn Độ. Thượng nghị sĩ Lindsey Graham nói trong hội nghị đảng Cộng hòa ở bang Michigan vào hôm thứ Bảy rằng, tôi không chắc liệu ông Trump có nghe những lời này hay không, nhưng tôi hy vọng Tổng thống Trump sẽ tái tranh cử. Ông Trump nhiều lần ẩn ý sẽ chạy đua vào Nhà Trắng lần thứ 3, tuy nhiên chưa công bố chiến dịch tranh cử chính thức. Hôm thứ Sáu tuần trước, trong một chương trình radio, cựu Tổng thống được hỏi về một lý do khiến ông không tranh cử. Ông Trump đáp đó chỉ có thể là một cuộc điện thoại kém vui từ bác sĩ. Theo đó, Tổng thống Mỹ thứ 45 ẩn ý trừ khi gặp vấn đề sức khỏe, ông chắc chắn mình sẽ muốn giành lại ghế chủ nhân Nhà Trắng. Thượng nghị sĩ Graham cũng là một ứng viên tổng thống năm 2016, tiếp đó là đồng minh vững chắc của ông Trump tại Thượng viện. Tuy nhiên, mối quan hệ đôi bên gặp nhiều trở ngại do ông Graham bác bỏ kế hoạch đảo ngược kết quả bầu cử năm 2020 của nhóm ông Trump. Thông tin này do quyển sách Peril của 2 phóng viên Washington Post tiết lộ. Mới đây, ông Graham cho biết, mọi người hỏi tôi, chuyện gì đã xảy ra giữa ông Trump và ông? Tôi đáp, chúng tôi đã tìm thấy những điểm chung. Tôi rất ủng hộ ông Trump và ông ấy cũng ủng hộ bản thân mình. Thượng nghị sĩ ca ngợi ông Trump vì tái thiết trật tự ở biên giới miền Nam, cắt giảm thuế, bổ nhiệm các thẩm phán bảo thủ và đẩy nhanh chương trình phát triển vaccine ngừa COVID-19. Dĩ nhiên, đây chỉ là ý kiến của ông Graham. Các quan điểm về di sản của cựu Tổng thống Trump luôn khác nhau, thậm chí đối nghịch với nhau. Hoạt động địa chất dữ dội do núi lửa phun trào trên đảo La Palma, Tây Ban Nha đã gây lở đá ở một vách núi gần cảng Tazacorte vào hôm qua 26 tháng 9.
Theo Viện Địa lý Quốc gia Tây Ban Nha, động đất mạnh 2,6 độ được ghi nhận trên hòn đảo. Một quan chức địa phương chuyên trách về ứng phó thảm họa núi lửa nói trong cuộc họp báo hôm Chủ nhật rằng các hoạt động địa chất mới có thể diễn ra liên tiếp trong những ngày tới, bao gồm động đất mạnh tới 4 độ Richter. Vụ lở đá diễn ra khi núi lửa Krember Veja đã bước vào giai đoạn phát nổ, dung nham tiếp tục chảy về hướng Đại Tây Dương. Nếu gặp nước biển, nó có thể tạo thành đám mây khí độc và cũng có thể gây ra nổ do đất đá nóng chảy bị làm nguội đột ngột. Giới chức hàng hải Tây Ban Nha vẫn duy trì lệnh cấm tàu thuyền đến gần đảo La Palma trong bán kính 2 hải lý. Động đất mạnh rung chuyển đảo chính của Philippines rạng sáng nay 27 tháng 9. Động đất mạnh rung chuyển đảo chính của Philippines rạng sáng nay 27 tháng 9 nhưng chưa có báo cáo về thiệt hại. Theo cơ quan khảo sát địa chất Mỹ và quan chức địa phương cho biết, trận động đất mạnh 5,7 độ Richter xảy ra ở tỉnh Batangas của đảo Luzon lúc 1 giờ 12 sáng, khiến một số người dân thủ đô Manila giật mình thức giấc khi các tòa nhà rung lắc. Tâm chấn ở độ sâu 98 km và đã có cảnh báo về thiệt hại do dư chấn. Philippines thường xảy ra động đất do nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, một vòng cung có hoạt động địa chất mạnh mẽ trải dài từ Nhật Bản đến Đông Nam Á, cắt qua lưu vực Thái Bình Dương. Cập nhật về tình hình mưa lớn ở tỉnh Hà Nam, miền Trung Trung Quốc, thời tiết khắc nghiệt đến nay khiến cho 4.100 dân làng phải bỏ nhà cửa di tản. Nhiều ngôi làng và đường phố bị ngập lụt. Nhiều ngôi làng và đường phố bị ngập sâu, lưới điện và viễn thông bị gián đoạn. Từ sáng thứ Sáu, mưa bão hoành hành đã khiến cho một người chết, 2 người khác mất tích. 15 thị trấn ở huyện Nam Chiếu bị tàn phá. Tổng cộng gần 300.000 người bị ảnh hưởng do thiên tai, theo đài truyền hình Trung ương CCTV cho biết. Việc sơ tán tiếp tục diễn ra vào sáng Chủ nhật hôm qua. Trong khi đó, các thợ điện đã nhanh chóng đến nhiều làng và thị trấn, nỗ lực khôi phục lưới điện và viễn thông. Mặt khác, mực nước tại nhiều hồ chứa ở huyện Nam Chiếu đang dâng lên rất cao, khiến các hồ phải xả lũ để tránh bị vỡ bờ kè. Sáng nay, giới chức Hồng Kông báo cáo tìm thấy thi thể cảnh sát bị mất tích 2 ngày trước do lật thuyền trong vụ truy bắt tàu buôn lậu. Nguồn tin cảnh sát cho biết, thi thể ngoài khơi đảo Đại Nhĩ Sơn là một sĩ quan cảnh sát Lam Duy Diêu, 37 tuổi. Trước đó, khoảng 8 giờ sáng theo giờ địa phương, một người đàn ông phát hiện thi thể trôi trên biển. Hôm thứ Bảy, tàu của nữ sĩ quan Lâm bị lật úp khi đuổi theo chuyến tàu đáng ngờ gần đảo Sa Châu, gần phía bắc sân bay quốc tế Hồng Kông. 3 cảnh sát cũng đã rơi xuống biển nhưng không gặp vấn đề gì nghiêm trọng. Tất cả cảnh sát đều mặc áo phao. Cảnh sát và lực lượng hải quan Hồng Kông thường xuyên mở chiến dịch chống buôn lậu ở gần Sa Châu, nơi mà các tàu đánh cá, tàu chở hàng và xuồng cao tốc liên tục vận chuyển các sản phẩm như thịt đông lạnh từ đặc khu đến đại lục. Cư dân Kabul hôm 26 tháng 9 nói với Reuters họ hy vọng các biện pháp trừng phạt hà khắc của Taliban sẽ giúp răn đe tội phạm. Tuy nhiên, họ cũng lo ngại liệu công lý có được thực thi phù hợp hay không. Một người tên Norul Hassan cho biết, tôi tin những việc làm của Taliban như bắt trộm cướp và trừng phạt chúng sẽ có hiệu quả tốt để đảm bảo an ninh trật tự, nhưng họ nên tiến hành dựa vào luật pháp và nên thành lập các ủy ban chuyên trách để điều tra, xét xử theo luật lệ. Hôm thứ Bảy 25 tháng 9, Taliban tử hình 4 kẻ bắt cóc và có biện pháp răn đe gây sốc cho người dân thủ đô. Bất chấp lo ngại của cộng đồng quốc tế, Taliban tuyên bố sẽ duy trì các biện pháp trừng phạt nhanh chóng và nghiêm khắc đối với bất kỳ ai vi phạm luật lệ, bao gồm trộm cướp, bắt cóc và sát nhân, vốn là những tội ác không hiếm ở Afghanistan. Trước đó, quan chức Taliban nói sẽ không áp dụng các hình thức xử phạt kinh hoàng như giai đoạn 1991-2001, nhưng quốc tế rõ ràng nghi ngờ những lời cam kết này. Chính phủ tạm thời của Taliban hiện gồm những thủ lĩnh từng góp mặt trong bộ máy chính quyền cũ và đang có hàng loạt báo cáo về vi phạm nhân quyền ở Afghanistan. Bộ Y tế Singapore báo cáo 1.939 ca nhiễm COVID-19 mới vào hôm Chủ nhật, mức cao kỷ lục từ khi dịch bùng phát. F0 đột ngột tăng mạnh ngay khi đảo quốc Sư Tử vừa nới lỏng các biện pháp hạn chế chống dịch, đã buộc giới chức phải giảm tốc độ mở cửa kinh tế. Đáng chú ý, ca nhiễm tăng lên chóng mặt dù hơn 80% người dân đã được tiêm chủng. Dịch vẫn lan nhanh ở các tỉnh Hắc Long Giang miền Tây Bắc Trung Quốc, đang nói là từ chuỗi lây nhiễm từ thủ phủ Cáp Nhĩ Tân đã lan tới nhiều thành phố và huyện lân cận vào cuối tuần qua. Sau 5 ngày, tổng số ca dương tính tăng lên 40 người. Giới chức y tế kêu gọi điều tra dịch tễ quyết liệt hơn để chặn đứng chuỗi lây nhiễm trước kỳ nghỉ lễ Quốc khánh 1 tháng 10. Bác sĩ Vương Quảng Phát, chuyên gia bệnh hô hấp tại Bệnh viện Đại học Bắc Kinh cho biết với Thời báo Hoàn Cầu hôm Chủ nhật rằng, việc ổ dịch ở Cáp Nhĩ Tân lan rộng có thể là do nhiều lỗ hổng đã tồn tại trong công tác truy vết. Bác sĩ Vương nói thêm, việc xét nghiệm triệt để dập dịch theo kiểu Zero Covid là một chiến lược cốt lõi của Trung Quốc. Theo một chuyên gia dịch tễ Huang Zhangzhong ở Đại học Nankai,
Một mô hình dự đoán cho thấy ổ dịch ở Cáp Nhĩ Tân có thể chấm dứt vào cuối tháng 10 với khoảng từ 50 đến 250 bệnh nhân, trong khi kịch bản tệ nhất ổ dịch sẽ có tới 600 bệnh nhân. Hiện thành phố Cáp Nhĩ Tân tiến hành xét nghiệm toàn dân lần thứ 3, riêng tại quận Ba Ngạn bị phong tỏa từ hôm 26 tháng 9. Thống đốc bang New York, bà Kathy Hochul đang cân nhắc huy động vệ binh quốc gia và các nhân viên y tế từ các tiểu bang khác để lấp đầy khoảng trống ở bệnh viện sau khi hàng vạn nhân viên y tế New York có nguy cơ mất việc làm vì bỏ lỡ hạn chót tiêm chủng vào hôm nay, 27 tháng 9. Kế hoạch mới được vạch ra trong bản tuyên bố của văn phòng thống đốc vào cuối tuần. Theo đó, bà Hochul có thể ban hành tình trạng khẩn cấp để bổ sung khẩn cấp nhân viên y tế, bao gồm người đã có giấy phép hành nghề y từ mọi tiểu bang khác ở Mỹ và tất cả các y tá về hưu. Bà Hochul cho biết New York cũng sẽ nỗ lực huy động vệ binh quốc gia có kỹ năng y tế để giúp các bệnh viện tiếp tục hoạt động. Song song đó, văn phòng thống đốc cho biết có khoảng 16% trong số 450.000 nhân viên bệnh viện ở tiểu bang chưa tiêm phòng đầy đủ. Văn phòng bà Hochul còn cảnh báo các nhân viên y tế bị sa thải vì từ chối vaccine sẽ không nhận được bảo hiểm thất nghiệp trừ khi đáp ứng một số điều kiện đặc biệt. Kế hoạch của thống đốc New York được đưa ra trong bối cảnh chính quyền tiểu bang và liên bang tranh luận về quy định bắt buộc tiêm chủng để chặn đứng sự lây nhiễm nhanh của biến chủng Delta, cũng như để giải quyết vấn đề nhiều nhân viên y tế bài trừ vaccine. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.